Tất cả các trang mạng xã hội Trung Quốc đều cùng nổ tung với một dòng tin ngắn ngủi: Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ tổ chức lễ cưới tái hôn vào ngày 18 tháng 10 tại Hồ Tây, Hàng Châu. Không ai tin vào mắt mình, một dòng tin chưa đầy 30 chữ nhưng khiến cả Weibo, Douyin, YouTube, các diễn đàn quốc tế đồng loạt quá tải, bởi vì ai cũng biết họ từng là vợ chồng, từng chia tay trong im lặng, từng khiến hàng triệu người tiếc nuối, và bây giờ họ lại chọn quay về bên nhau như một phép màu có thật giữa đời thường. Các fan bật khóc, truyền thông bàng hoàng, và cả những người từng nghi ngờ tình yêu này đều phải thừa nhận, hóa ra có những người sinh ra là để tìm lại nhau, dù có lạc mất bao lần. Những hàng cây ven hồ nhuộm vàng trong nắng nhẹ, mặt nước phản chiếu bầu trời trong veo. Nơi đó, khu biệt thự cổ bên bờ hồ Tây được trang hoàng suốt 10 ngày chỉ để chuẩn bị cho đám cưới của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Không có phóng viên chen lấn, không có sân khấu hoành tráng, chỉ có ánh sáng tự nhiên, tiếng nhạc du dương và mùi hoa trà mi, loài hoa mà Lệ Dĩnh từng nói là biểu tượng của tình yêu không bao giờ tàn. Thiệp mời chỉ gửi cho 80 người, toàn là bạn thân, người trong gia đình và ekip đã đồng hành với họ suốt nhiều năm. Trên tấm thiệp cưới in dòng chữ viết tay: chúng ta không còn là câu chuyện cũ, mà là khởi đầu mới của nhau. Lệ Dĩnh và Thiệu Phong. Chiều hôm đó, khi tiếng đàn violin vang lên, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện. Cô mặc chiếc váy cưới trắng tinh khiết, dáng váy dài như dải sương sớm, được thiết kế riêng bởi một nhà mốt Pháp. Trên tóc là chiếc vương miện nhỏ đính ngọc trai, biểu tượng của sự thanh tao, giản dị,